tái sinh trở lại năm 1992. 10.000 tệ tiền thưởng đã đến tay. Sếp Lỗ, tôi đến báo án, sát nhân, đốt phá, bắt cóc trẻ em, tôi trói hắn dưới gốc cây đa ở cổng nhà. Võ Tòng, anh nói gì vậy? Kẻ ăn mày giả chỉ biết đi xin tiền. Bắt cóc trẻ em ở làng Tiểu Thủy, đến tối nay, hắn bỏ rơm rồi đổ xăng đốt lửa. Võ Tòng kể lại cho cảnh sát trưởng thị trấn nghe. Chuyện hắn đòi tiền Võ Tòng cũng kể lại một lần. Trưởng công an thị trấn hoảng hồn. Thế thì tốt rồi. Tiểu Trương trực văn phòng, mấy người lập tức tập hợp hành động. 20 phút sau xe cảnh sát đến nhà Võ Tòng dưới chân đồi. Sếp Lỗ, đêm khuya đừng làm vợ tôi giật mình, đừng để vợ tôi biết chuyện này. Vợ tôi vẫn đang cho con bú, đang hậu sản, đừng làm cô ấy hoảng. Võ Tòng, chúng tôi cần phải chụp hiện trường, nhưng cố gắng không làm người trong nhà thức giấc. Cảnh sát chụp ảnh đã tự tay làm tất cả. Cầm máy ảnh lén lút vào sân, chụp từ phía quanh nhà. Võ Tòng, anh có vợ con, gia đình, phải nghĩ cho họ. Nhiều bạn bè ít thù hận, con đường mới rộng mở. Sếp Lỗ, cũng vì nghĩ cho vợ con mà tôi không giết hắn, tôi mới giao hắn cho anh. Nhóm tội phạm đứng đằng sau cũng bị tóm gọn, với sự bảo vệ của anh, gia đình tôi mới yên tâm nhất. Có người bảo vệ nhà tôi, vợ con già trẻ đều an toàn. Tiểu tử nói đúng. Xe cảnh sát đưa tội phạm đi. Chuyện xe máy Võ Tòng cũng giấu kín luôn. Sếp Lô cũng không nhắc tới. Trong 3 ngày tới, Võ Tòng lái mô tô đi bán cừu ở khu mỏ than. Sau đó đem xe đạp của dì Mai về, rồi ở nhà cùng vợ con. Chú Hai có chuyện gì, đứng ngoài sân nói đi. Võ Tòng, cậu biết mà, là con mụ Vương Cầm đã bỏ thuốc chuột. Cậu không thể vu oan cho tôi. Vài ngày sau khi Vương Cầm gặp chuyện, người dân làng không thấy bóng dáng ông Võ Đại Lang. Không biết ông ấy ẩn mình trong nhà không ra, hoặc có phải ông ta chưa quay về làng. Sáng sớm bỗng chạy đến cháu trai Võ Tòng. Đến xin lỗi à? Võ Tòng thở dài. Chú Hai, tôi biết rồi, chú làm vậy là có tình có nghĩa với ông nội, muốn ông nội ăn một miếng ngon. Nhưng bà Vương Cầm có vui lòng không? Bà ấy phải ngồi tù mấy năm. Ít nhất cũng 3 năm, tôi sẽ ly hôn với bà ấy. Cái gì? Võ Tòng không tin tai mình. Giờ phút này đã già rồi mà vẫn nói được từ ly hôn, nghe quá lạ tai. Nhìn biểu cảm chú Hai không phải đùa. Cũng đúng, việc bà Vương Cầm cho thuốc chuột vào canh gà đã là chuyện ai cũng biết. Nếu chú Hai thật ly dị với bà ấy, chú Hai quan tâm ông nội, chú Hai muốn đón ông nội về, Võ Tòng thấy không có lý do chính đáng để từ chối. Chú Hai thật sự muốn ly dị với bà Vương Cầm à? Nhà chú Hai có một người con trai, 3 con gái, họ có đồng ý cho 2 người ly hôn không? Tôi đã quyết định ly dị với bà Vương Cầm rồi. Tôi đến đây là muốn đón ông nội về. Không thể nào chú Hai. Võ Tòng, cha tôi đã chuẩn bị đồ ăn, đồ uống và phục vụ ông ở trên giường. Võ Tòng nhìn chằm chằm chú Hai, hừ lạnh một tiếng. Chú Hai thật sự muốn đối xử tốt với ông nội tôi, hay chỉ là tránh để người làng nói xấu? Khuôn mặt của Võ Đại Lang bất ngờ biến dạng. Ông bước tới gần 2 bước, rồi quỳ sụp xuống trước cửa phòng ông nội, dập đầu xuống 3 lần, khóc nức nở. Cha, con không biết hiếu, lỗi do con đón cha về. Nghe tiếng động bên ngoài cửa, ông nội run run mở cửa. Ông nội, chú Hai muốn đón ông về, ông có đi không? Tòng ơi, cháu không cần ông nữa à? Chú Hai nghe chưa, ông nội không muốn đi với chú Hai, ông nội không muốn rời xa tôi và Liên chăm sóc ông nội rất tốt. Võ Đại Lang lại quỳ xuống dập đầu 3 lần nữa, đứng dậy, lau một ngụm nước mắt. Võ Tòng, tối nay tôi phải thỉnh cầu thần trừ tà, đó cũng là để mời ông nội về. Tòng ơi, hãy cho chú Hai một cơ hội. Chú Hai về trước đi, để xem tối nay tôi có thể đưa ông nội về được không, rồi chú qua rước ông nội về. Võ Đại Lang quay người bỏ đi. Không có Vương Cầm xen vào, chú Hai thật lòng quan tâm đến ông nội không? Vương Cầm không còn ở đây nữa, Võ Tòng không có lý do gì để ngăn cản chú Hai đối xử tốt với ông nội. Hôm nay có lệnh truy nã của công an huyện ban hành, không thể bỏ qua 10.000 tệ tiền thưởng cho ai tiết lộ tung tích Bì Tam. Anh đến làm gì? Anh tìm ai? Võ Tòng giơ tay ra bắt tay với hắn. Người kia không đáp lại, rút tay về. Sự nhiệt tình với viên cảnh sát cũng không còn nữa. Phòng trưởng công an huyện ở đâu? Tôi cung cấp manh mối về nơi ẩn náu của Hồ Hướng Đông. Tôi sẽ nói trực tiếp với sếp anh. Viên cảnh sát nghe câu đó liền đứng thẳng lên, biểu cảm rõ ràng lo lắng. Anh có thể cung cấp manh mối quan trọng. Tôi sẽ nói trực tiếp với sếp anh. Khi nghe chuyện này, viên cảnh sát cũng không dám chủ quan, đưa Võ Tòng vào phòng làm việc của ông sếp. Nhìn thấy cảnh sát trưởng thị trấn Cao Nhai. Sếp Lỗ. Võ Tòng à? Lỗ Mãi là ai vậy? Anh ta là người giúp chúng ta tiêu diệt băng nhóm tội phạm cái bang. Võ Tòng. Đôi mắt của trưởng công an huyện đột nhiên sáng lên. Ồ, đó là cậu sao? Cao cục trưởng đưa tay ra bắt tay với Võ Tòng. Cậu thật can đảm. Tôi biết mọi chuyện của cậu, anh Lỗ muốn thưởng cho cậu một khoản tiền. Tiền anh Lỗ đang giữ, cậu lấy ở đó nhé. Chạy tán loạn khắp các thị trấn, lấy danh nghĩa ăn mày, nhưng thực chất là đồng bọn của băng đảng tội phạm.
Với sự can thiệp của Võ Tòng, cảnh sát thị trấn Cao Nhai bắt giữ một nhóm, bắt được 7-8 người. Sếp Lỗ, cấp trên sẽ thưởng cho tôi bao nhiêu? 500 tệ, đừng yêu cầu quá nhiều. Số tiền này đã được duyệt qua quy trình nghiêm ngặt. Võ Tòng thất vọng lớn. Anh ta muốn 10.000 tệ, cũng phải qua quy trình nghiêm ngặt mới duyệt được. Cậu cung cấp manh mối về Hồ Hướng Đông à? Đúng, sếp Lỗ cũng biết đó. Vào dịp Tết vừa rồi, tôi lang thang ở khu mỏ Hồng Hội, vừa thấy ảnh trong thông báo, lập tức nhớ ra một người, trông quá giống hệt nhau. Tôi nghi ngờ hắn chính là Hồ Hướng Đông. Nói nhanh, hắn ẩn náu ở đâu? 10.000 tệ thực sự có thể chi trả cho tôi. Chỉ cần manh mối của cậu có thể trực tiếp bắt được Hồ Hướng Đông, 10.000 tệ sẽ chi trả ngay tại chỗ cho cậu. Không cần duyệt nghiêm ngặt à? Võ Tòng nói mau lên. Cậu biết gì? Vào dịp Tết vừa rồi tôi tới lui vài lần ở khu mỏ, phát hiện Hồ Hướng Đông ẩn náu ở khu mỏ. Theo quan điểm của sếp Cao và sếp Lỗ, rất có thể. Tôi thấy trong bức ảnh, họ Hồ có mũi giống hệt mũi người trong ảnh. Do đó tôi nghi ngờ người trong ảnh chính là Hồ Hướng Đông, ở khu mỏ Hồng Hội. Bên trái hàng thứ 2 tòa nhà bằng gạch. Nói xong in thinh, trưởng công an huyện cầm máy điện thoại trước mặt Võ Tòng và sếp Lỗ, gọi điện cho trưởng cảnh sát khu mỏ. Có một người tên Bì Tam sống trong một căn nhà lục sục tại khu mỏ. Người này có thể là tội phạm trốn truy nã, ngay lập tức khống chế người đó để xác nhận danh tính. Trưởng công an huyện đã cúp máy, đi quanh văn phòng. Việc xác định danh tính của nghi phạm sẽ không mất nhiều thời gian. Võ Tòng à, đến đây ký mấy chữ, lấy 500 nhân dân tệ trước. Tiền thưởng 500 tệ cho Võ Tòng đã nằm trong tay sếp Lỗ. Hãy nghe những gì sếp Lỗ nói, 500 tệ thưởng. Cậu phải biết tiết kiệm, đừng tiêu xài hoang phí. Mùa làm ruộng sắp bắt đầu, sử dụng tiền một cách khôn ngoan. Cậu nghe chưa? Cậu có vợ có con, đừng quên điều đó. Tiêu tiền một cách khôn ngoan, thay đổi tính tình, hãy cố gắng sống tốt lên, giữ vững tinh thần ấy đi. Lời nói đó khiến Võ Tòng ngạc nhiên, hắn nhớ lại bản thân trước đây, là người như thế nào. Sếp Lỗ đã giúp Võ Tòng giành được phần thưởng 500 tệ, điều đó cũng nhằm mục đích giúp Võ Tòng có nhiều tiền hơn, tránh xa con đường lang bạt cũ. Võ Tòng vừa nhận 500 tệ thì muốn quay ra ngoài. Đột nhiên điện thoại trên bàn làm việc của sếp Cao reo lên. Hello, tình hình thế nào? Xác định rõ rồi à? Tốt, bắt ngay hắn ta đến đây. Tiếng cúp máy vang lên, sếp Cao cười ha hả. Ông bước đến bên Võ Tòng, đưa hai tay ra. Hào tiểu tử, phần thưởng 10.000 tệ sẽ thanh toán ngay bây giờ. Hào tiểu tử, mấy năm nay tôi chưa từng thấy Cao cục trưởng của chúng ta vui vẻ quá mức. Tiểu tử này có trách nhiệm. Võ Tòng xúc động, biết tên mình có trong lòng sếp Lỗ và có chỗ đứng trong tim Cao cục trưởng.